Thưa anh em, sự khác biệt giữa những cái động cơ có turbo và không có turbo nó nằm ở đâu và khác nhau như thế nào, cũng như là cái hiệu quả của nó hơn kém nhau ở chỗ nào. Thì thưa anh em, đầu video này, hôm nay là ngày thứ năm và tối thứ năm mình sẽ phát trực tiếp để nói về các cái chủ đề cũng như là trả lời các cái câu hỏi của anh em. Và thưa anh em, là khác nhau giữa những cái động cơ có turbo và không có turbo, một cái điều khác nhau cơ bản thì rất là dễ nhận biết, đó là không có turbo thì khác với động cơ có turbo. Vậy có động có turbo thì thêm turbo thôi, thế nhưng mà nói như thế cho vui thôi, nhưng mà ai thì cũng biết như vậy. Vậy thì khác nhau cơ bản ở đây là những cái động cơ ấy mà có turbo thì cái lượng gió nó nạp vào trong cái piston của chúng ta nó nhiều hơn. Vậy thì lượng gió nó nhiều hơn thì nó sẽ cần cái lượng nhiên liệu nhiều hơn để mà đốt cháy. Bởi vì gió nhiều thì nghiễm nhiên là sẽ đốt được nhiều nhiên liệu, và đốt được nhiều nhiên liệu thì nghiễm nhiên là sẽ tăng công suất. Bởi vì mọi người biết rồi, chúng ta ăn nhiều cơm thì là người khỏe, chúng ta ăn ít cơm thì là chúng ta sẽ yếu, có đơn giản như vậy thôi. Và cái con ngựa mà ăn nhiều cỏ thì cái con ngựa đó chắc chắn là khỏe, to hơn, khỏe hơn. Còn cái con ngựa mà ít cỏ hơn thì cái con ngựa nó sẽ còi hơn, đơn giản vậy thôi. Vậy thì mã lực cũng như là sức ngựa là nó sẽ phụ thuộc vào cái độ tiêu tốn nhiên liệu. Tất nhiên mình nói ở đây không dành cho những cái máy mà nó quá kém, nó ăn nhiên liệu nhiều nhưng mà nó thải ra khói đen cũng như là khói xanh nghi ngút giống như người hút thuốc lá ấy, là không được. Là không nói đến những cái động cơ đấy, mà nói ở những cái động cơ mà chúng ta khởi động lên, chúng ta áp tải hoặc là ga lớn ga nhỏ có tải nó cũng không có khói, có nghĩa là nó đốt cháy nhiên liệu tốt, thì cái đó mới phải so sánh. Vậy thì thưa anh em, là có turbo tức là nó sẽ đưa cái lượng nhiên liệu nhiều vào trong piston để làm gì? Để nó đốt cháy được hoàn toàn nhiều nhiên liệu hơn, để nó sinh ra cái công suất tốt hơn và nó tạo ra cái máy nó khỏe hơn ở cùng một thể tích xi lanh. Cùng một thể tích xi lanh tức là thế nào? Tức là cùng một mã động cơ. Thưa anh em, là cùng một mã động cơ rất là quan trọng. Ví dụ như cái động cơ nó to bằng 2.4 lít, tổng dung tích tất cả xi lanh là 2.4 lít, nhưng mà có thể nó chỉ có 40 ngựa, hoặc là có thể nó đến 75 ngựa, là khác nhau chỗ đó. Cùng là 2.4 nhưng có thể 40, có thể là 75, là hoàn toàn có thể xảy ra khi mà có turbo với cái công suất thấp hoặc công suất cao nữa, hoặc là các cái công nghệ tuần hoàn khí thải cũng như là công nghệ vét phun kim phun, để làm sao đó để đốt cháy được nhiều nhiên liệu hơn, để đẩy cái piston xuống mạnh hơn. Thì đó là cái sự khác nhau cơ bản. Và về lý thuyết là như vậy, nhưng về thực tế thì động cơ có turbo thì bao giờ đầu tiên hệ thống làm mát của nó cũng phải xịn hơn. Bởi vì động cơ có turbo ấy thì nó nén mạnh hơn, nên là cái nhiệt độ ở trong bộ đốt nó cao hơn và cần phải làm mát tốt hơn. Cái nước phải ngon lành hơn, quạt gió phải mạnh hơn, bơm nước phải mạnh hơn. Đó là một nha. Thứ hai, đó là tiêu tốn nhiên liệu nhiều hơn trên cùng một thể tích của xi lanh, thể tích của động cơ. Ví dụ như động cơ 2.4 lít là V2403 của máy gặt DC70 hoặc là máy kéo Kubota 5018 thì đều là 2.4 lít. Vậy thì máy gặt Kubota DC70 nó sẽ ăn nhiều nhiên liệu hơn để nó được 70 mã lực. Còn máy 5018 cho dù ga bằng nấy nhưng mà nó cũng ăn ít nhiên liệu hơn, bởi vì nó chỉ có 50 mã lực thôi. Thì thứ hai là ăn nhiều nhiên liệu hơn để tăng công suất nhiều hơn, chứ không phải là ăn tàng phá hại, ăn nhiều mà không sinh ra công suất được, không sinh ra cái hiệu suất công việc được. Rồi đó là thứ hai. Và thứ ba, đó là bạc biên, rồi piston, rồi xéc măng. Đấy, nó sẽ phải
chịu lực cao hơn. Bởi vì mọi người hãy cứ tưởng tượng là vẫn là cái dung tích xi lanh như vậy, nhưng mà số lượng hơi, khí ấy, không khí ấy, nó vào piston nhiều hơn, thì cái tỷ số nén của nó sẽ đi lên, nó sẽ nặng nề, nó sẽ căng hơn. Thì cái tai biên này, cái bạc piston này, cái bạc piston này, tai biên này, rồi trục cơ này, trục khuỷu này, nó phải tì nặng hơn, thì nó sẽ phải hệ số chịu lực của nó sẽ phải cao hơn, chống mài mòn nó cao hơn. Và đó là cái thứ ba. Cái thứ tư là nó phải có những cái hệ thống bồi trơn chuẩn hơn, tức là nhớt ngon hơn, ngon lành hơn. Đấy, ngoài cái hệ thống nước làm mát ra thì nhớt phải ngon lành hơn thì mới có thể bồi trơn được cái hệ số áp lực cao ở trên bạc biên, rồi hệ số bồi trơn ở cái tốc độ cao của turbo ấy. Nó bôi trơn nó cần phải, tại sao cái cần phải nhất đặc biệt? Bởi vì là cái tốc độ của nó quay rất là nhanh, nó đến 24.000 vòng trên phút. 24.000 vòng trên phút, có khi là còn đến 28 đến 30.000 vòng trên phút. Thì cái chỉ số bôi trơn của nó cũng như cái độ nhớt của nó phải chuẩn. Và tranh thủ Mạnh giới thiệu cho anh em biết đây là cái nhớt dành cho những cái động cơ có turbo và không có turbo, rất là xịn luôn, của John Deere, của nhập khẩu trực tiếp từ John Deere Singapore và là một thương hiệu của Mỹ. Mạnh đã giới thiệu với anh em rất là nhiều. Nhớt động cơ là 1.850.000, nhớt thủy lực là 2.145.000. Anh em hoàn toàn có thể mua từ hệ thống website kỹ thuật máy.vn. Đây ạ, đây, từ hệ thống website kỹ thuật máy.vn. Vào đây có thể đặt hàng được các cái nhớt động cơ 20 lít, nhớt động cơ 5 lít, nhớt thủy lực 20 lít của John Deere để dùng cho các cái động cơ có turbo. Và đó là đầu video này, Mạnh xin phép giới thiệu với anh em một chút về những cái sự khác nhau của cái động cơ turbo và không có turbo. Vậy thì thưa anh em, là nhiều anh em sẽ hỏi là lắp turbo vào động cơ không có turbo thì có được không? Mạnh xin trả lời là được, nhưng cần phải thêm một số chỉ số. Ví dụ như tính toán cái turbo cho nó hợp lý với cái công suất là thứ nhất. Thứ hai là có thêm cái bình tích ở cổ hút để turbo nó nén vào trong cái bình tích, nó đỡ bị nặng turbo và đỡ hỏng. Nếu như mà chúng ta mà không tính cái đó thì lắp turbo nhiều khi nó lại thành phản tác dụng, tốn tiền mất tật mang. Có bình tích để turbo nó nén vào để nó đỡ bị nặng, nó đỡ bị quá tải đó. Và ngoài ra là hệ thống làm mát của chúng ta phải tốt hơn. Còn Mạnh biết kể cả Kubota, Yanmar, John Deere, những cái hãng đấy người ta đã tính toán các cái động cơ về piston, xếp măng, bạc piston, tay biên, trục cơ, bạc trục cơ, cũng như là các cái bạc của tay biên, nó đã đủ sức chịu đựng khi mà chúng ta tăng thêm turbo, chứ nó không thêm đâu, chứ nó đã là tính toán từ đầu rồi. Chúng ta thêm vô tư nhưng mà phải cần này, nhiệt độ phải kiểm soát tốt hơn này, rồi phải có bình tích này, rồi phải tăng nhiên liệu này, mở cái cửa vít, mở cái con vít điều khiển nhiên liệu cho nó tăng lên thì nó mới tăng được công suất. Chứ còn chúng ta chỉ lắp turbo không nhé, thì gần như là chúng ta không tăng được tí công suất nào, hoặc là cùng lắm chỉ tăng được 1 đến 2 HP thôi. Nhưng mà chúng ta mở thêm nhiên liệu để cho gió nhiều từ turbo nó đốt cháy tốt cái nhiên liệu ấy, đốt cháy được nhiều nhiên liệu hơn để sinh công tốt hơn, để sinh ra công suất tốt hơn. Thì đó là những cái lưu ý khi mà anh em những cái máy không có turbo lắp thêm turbo thì không phải lo về hệ thống cơ khí bạc biên, mà hãy lo về làm mát, hãy lo về bôi trơn, hãy lo về thêm nhiên liệu, hãy lo về cái hệ thống bôi trơn động cơ để làm sao để động cơ nó hoạt động tốt nhất, cũng như là chế các cái hệ thống cổ hút nó có to ra để nó nén được khí vào, không khí để nó chờ để cho cái chu bắp nó mở ra để nó không khí nó tràn vào luôn đấy. Và cảm ơn anh em đã gửi những cái câu hỏi về cho những buổi phát trực tiếp của kênh kỹ thuật máy KTM, và rất là vui khi mà được trả lời những câu hỏi của anh em bằng những cái kinh nghiệm cá nhân của Mạnh, cũng như là kinh nghiệm của tất cả tập thể anh em kỹ thuật máy KTM đã đi làm với nhiều các loại máy Kubota, Yanmar, John Deere
gặp nhiều thứ để tổng hợp lại để trả lời cho anh em. Và anh em hãy cứ mạnh dạn hỏi thì Mạnh sẽ mạnh dạn trả lời cho anh em. Và chắc chắn một điều là Mạnh sẽ trả lời bằng chính những cái sự chân thành nhất để cho anh em hiểu hơn về cái máy của mình. Và một lần nữa chúc anh em máy khỏe, người khỏe. Thật ra là người khỏe thì máy sẽ khỏe, hoặc máy mà càng khỏe thì người lại càng thích, càng khỏe. Làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao nhé. Và thưa anh em, xin chào Tường 9B. Cho dù là rất là muộn rồi mà anh em vẫn đến để xem cái livestream cũng như là bình luận những cái livestream. Và thật ra livestream không phải đâu, đây là trên YouTube gọi là phát trực tiếp của hệ thống KTM Kỹ thuật Máy của cá nhân Mạnh. Xin chào anh Quan Nguyễn. Anh ơi cho em số điện thoại đi anh. Số điện thoại của Mạnh là 0904 987 558. Đó là số Vina Mobifone, dành cho những anh em nào mà dùng Vina hoặc Mobifone. Còn những anh em nào mà dùng Viettel thì liên hệ với số 0398 490 986. Bởi vì anh em gọi để hỏi những cái lỗi máy thì nói chuyện nó cũng khá là lâu, nên là cũng sẽ đâu đó cũng tốn tiền, nên là Mạnh sắm 2 số điện thoại lâu nay rồi để phục vụ anh em và để giúp được anh em được chút nào hay chút nấy. Bởi vì là Mạnh mà chia sẻ thì anh em sẽ có những cái lỗi đặc biệt để mình cũng tự nâng cấp mình lên. Cho nên là anh em đừng có ngại hỏi nhé. Hỏi là cũng là một điều để anh em cùng nhau chia sẻ. Xin chào Xuân Triệu. Xuân Triệu gửi lời chào Mạnh cùng anh em dùng máy nhé. Rồi xin chào Từ Đặng. Từ Đặng cũng gửi lời chào cả nhà. Xin chào anh Duy Nguyễn. Anh Duy Nguyễn là một người anh, thật ra là phải là người chú cơ, nhưng mà anh em làm máy thì Mạnh cũng cứ xin phép là chào bằng anh chứ trẻ, cứ làm máy phải trẻ thì mới khỏe được. Anh Duy Nguyễn đúng không ạ? Cứ phải trẻ thì mới khỏe được. Và anh Duy Nguyễn là một người ở Huế, ở Hương Thủy đó, huyện Hương Thủy ở Huế. Và anh cũng có rất là nhiều ruộng cũng như là rất là nhiều máy cày này, máy cuốn rơm này, máy cuốc này. Và anh cũng tham gia công tác xã hội và cũng có rất là nhiều ruộng. Anh có khi là anh còn làm cả gần 100 hecta. 100 hecta thì có lẽ là hơi nhiều nhưng mà phải 50 hecta. Đó, anh Duy Nguyễn cũng nhiều tuổi rồi, tuổi chú của Mạnh rồi. Mà anh làm rất là đam mê về máy và kỹ thuật cũng như là kỹ thuật máy này, rồi kỹ thuật về nông học là anh Duy Nguyễn cũng hiểu biết nhiều đấy. Anh em nào mà làm nhiều ruộng thì liên hệ với anh Duy Nguyễn nha. Xin chào Nam Thành. Máy bị tua, chắc là máy bị tụt tua. Máy bị tụt tua có khi nào lò xo điều tốc yếu không anh? Cái chuyện mà lò xo điều tốc mà yếu ấy, thì nó chỉ là hữu hạn thôi, gọi là ít trường hợp xảy ra. Nhưng mà có chuyện lò xo điều tốc khi mà chúng ta lắp nó không chuẩn, hoặc là những cái người tháo ra lắp vào người ta không chuẩn, người ta làm cho nó co giãn yếu kém, thì nó có trường hợp xảy ra nhưng mà hữu hạn thôi. Còn ngoài ra nó có cái lý do khác, ví dụ tắc nhiên liệu này. Tắc nhiên liệu là lý do lớn nhất. Rồi cần điều tốc bị nghẹt, thước điều tốc nghẹt. Cái thước điều tốc, cần điều tốc, thước điều tốc nó nghẹt, nó làm cho cái việc là điều khiển tốc độ nó không chuẩn thì nó yếu. Bạn nhá. Rồi xin chào anh Đăng Đàm. Xe em đạp côn vẫn khó hòa số, về tầng chậm xe vẫn đi từ từ. Là vì sao? Tức là vẫn hơi bị dính côn, bạn vẫn phải chỉnh côn cho nó thêm tí nữa thì đạp xem nó thế nào bạn nhé. Chỉnh thêm chút nữa xem đạp xem có căng hơn. Nếu không
Nếu vẫn khó vào số thì phải xem lại cái bàn ép côn và cái lò xo mặt trời, xem có bị ráo quá không, nó có bung, đặt vào nó bung được côn hay không. Đó, cái đó là cái quan trọng. Rồi Xuân Triệu, anh ơi nói về sự khác biệt. Nói về sự khác biệt về chuyển động của hộp số IH70 với DC70D và độ bền của hai dòng này ra sao? Cái câu này thì thật sự là nó sẽ hơi mất thời gian của mọi người, nhưng mà Mạnh cũng sẽ nói cụ thể cho mọi người biết. Dù sao nó cũng là một cái vấn đề kỹ thuật. Và thưa với bạn Xuân Triệu và anh em là sự khác biệt về chuyển động của hộp số DC70 Kubota và IH700 của Yanmar khác nhau hoàn toàn, giống như là hai cái ngón tay cái này, một ngón quay về phía đông, một ngón quay về phía tây. Đó, nó khác nhau đến mức hoàn toàn luôn. Khác nhau ở chỗ nào? Thì đầu tiên đấy, nói về điểm yếu đi, điểm yếu của hai cái hộp số đấy đi. Thì điểm yếu của IH700 là cái thiết kế nó tốn tiền, nó mang cái sự gọi là các cái chi tiết của nó cũng như công nghệ của nó tốn tiền, nó được đầu tư nhiều tiền hơn. Còn cái DC70 là hộp số thiết kế theo kiểu hướng là cơ khí và thông dụng, cũng như là đơn giản, gọi là Mạnh trong cái kỹ thuật của Mạnh gọi là thiết kế thông thường, không có gì phức tạp cả. Đó là về các cái và về cái ưu việt của nó. Về cái ưu việt của nó thì IH700 nó có ưu việt hơn là độ bền của hộp số của IH700 của Yanmar, là nó bền cực kỳ luôn. Nó bền đến 300-500 giờ chưa phải đụng tay, cứ thay nhớt mà chạy thôi. Và quên không thay thì nó vẫn chạy bình thường, cứ có nhớt là nó chạy. Đó, nhưng mà hộp số của DC70 thì Mạnh luôn luôn khuyến cáo anh em là 1.500 giờ là phải tháo ra đảo hướng và độn thêm long đền hướng thì nó mới bền được. Còn nếu không là đến 1.800 giờ nó sẽ trượt hướng, nếu như anh em đi dụng lầy, đi dụng nặng. Nhưng mà đối với IH700 hoặc IH850 thì nặng hay lầy thì nó cũng không bị ảnh hưởng nhiều đến hộp số, và hộp số của nó bền đến 3-4.000 giờ là chuyện bình thường. Tại sao nó như vậy? Quay lại cái câu trả lời thứ nhất của Mạnh là một cái hộp số thiết kế phức tạp và một cái hộp số thiết kế thông thường. Thì hộp số thiết kế thông thường thì đơn giản thế này, khi mà nó đi hướng ấy, nó gộp với nhau và nó quay. Thế nhưng khi mà nó rẽ hướng nó sẽ tách ra thì anh em tưởng là một cái nó đang rất là nặng, nó tách ra nó sẽ trượt. Nó đang quay mà, nó đang quay thế này, tự nhiên nó tách bằng cơ khí, nó kéo nhau ra, xong nó đang quay này, nó lại khớp nhau vào thì nó sẽ có hiện tượng mài mòn các cái cạnh của hướng và nó giật cục. Bởi vì nó là cơ khí, nó là giật và nó không có công nghệ gì cả. Mạnh cho là nó là chả có công nghệ gì cả, cơ khí cứ dồn ra vào, còn mòn là việc của ông. Đó, thì nó được khoảng 1.500, người nào mà dùng khéo thì được 2.000 giờ thì sẽ phải đảo hướng hoặc là sẽ phải trượt hướng. Đấy. Còn đối với hộp số của máy IH700 thì nó hoàn toàn là hệ thống vi sai. Mà mọi người biết vi sai rồi là nó chả phải ra vào, mà nó luôn nó ngậm vào nhau thế này. Có cái là bên trong của nó có cái hệ thống quay nhanh hay quay chậm nữa. Đó, nó quay nhanh hay quay chậm, và nó vi sai ấy, thì khi mà chúng ta cua thì một bánh sẽ quay nhanh, một bánh sẽ quay chậm. Và nó còn điều khiển được là một bánh quay lộn ngược lại. Nó quay ngược lại thế này để cho cua ngoắt thế này, hoặc quay ngược lại này để cho cua sang bên này. Nhưng mà không phải hộp số thông thường để rút ra rút vào, mà hoàn toàn nó ngậm vào nhau. Nhưng mà nó có hệ số điều khiển
hệ số chênh lệch về vi sai. Vi sai tức là tạo ra các cái sai số chuyển động giữa bánh bên này và bánh bên này, không ảnh hưởng đến hệ thống trục cũng như bánh răng, có thể trượt trên nhau, trượt trên trục để làm cho cái chuyển động nó khác nhau. Bởi vì khi cua thì một bánh đứng lại, một bánh quay mà. Thế chính vì thế nên là nó không bị cái lực giật cục bộ giữa việc ra vào cơ khí, mà nó cứ ôm khít với nhau mãi. Bánh răng nó đâu nó thì nằm đấy, bánh răng nào ăn khớp với bánh răng nào thì cứ im đấy. Và nó giải quyết cái việc là bánh tiến bánh lùi cũng như là quay góc quay bờ nó được êm ái và nó không bị lực cục bộ. Thì đương nhiên vì như thế, vì không giật, vì không cục bộ nên là nó bền hơn. Đó là những cái Mạnh nói về lý thuyết nó là như thế, nhưng mà trên thực tế thì đã có những cái hộp số của IH của máy Janma theo cái kiểu vi sai FDS ấy, chuyển động trơn trượt trên nhau ấy, nó được 4-5.000 giờ tháo ra kiểm tra nó vẫn hoàn toàn bình thường. Đó. Nếu như mà chúng ta nhớt nhau tốt thì đó là cái sự khác nhau của hộp số. Mạnh nói xin phép là Mạnh nói hơi dài một chút để cho anh em hiểu hơn về các cái hệ thống cơ khí, khung gầm, công tắc, hộp số của các cái máy móc nó khác nhau, thì chúng ta đưa ra cái sự lựa chọn. Những anh em nào mà thích thông dụng thì DC 70 hoặc là DC 93. Còn những anh em nào mà thích ít phải tháo số, tháo bơm, tháo động cơ, bảo dưỡng thì chúng ta chọn IH. Hoặc là thích sạch thì dùng IH, sạch lúa, ít rơi vãi dùng IH. Còn thông dụng thì DC 70. Tất cả đều là của Nhật, đều là công nghệ của Nhật Bản và Nhật Bản đầu tư. Đó, Mạnh không khuyến khích anh em, gọi là Mạnh cũng không phải là nói anh em dồn về cái này, dồn về cái kia, mà Mạnh là người trung gian. Mạnh thì luôn muốn là cứ có nhiều hãng vào Việt Nam thì cái thằng đang độc quyền. Ví dụ như là ở Việt Nam bây giờ Kubota đang độc quyền đúng không? Kubota đang hoành tráng, đang tao mà lệch, bọn mày mà lệch với tao là bọn mày chết. Tức là anh em mình ấy mà lệch với nó là anh em mình chết. Nó phụ tùng này, máy móc này nó đang dừng lại, dịch vụ kỹ thuật là mình chết. Hoặc là giá tao thích nâng bao nhiêu thì tùy tao. Nhưng mà một thằng khác như Janma hoặc John Deere hoặc là một cái thằng nào đấy nó nhảy vào, mày cứ nâng đi, bà con không mua của mày nữa, mua của tao, vì tao rẻ hơn, tao ngon hơn. Thằng sau, Mạnh nói cho anh em biết một điều lý do nhé, thằng sau nó vào bao giờ nó cũng tốt hơn thằng trước, bao giờ nó cũng sẽ thay đổi, không thay đổi nhá, có mà bán cho ma. Nói thật là không thay đổi thì có bán cho ma. Vì là bản thân Mạnh thế, tôi đang dùng cái điện thoại này, hoặc là tôi đang dùng cái xe này, máy này, tôi đi quen rồi, chẳng ngu gì tôi đổi hãng khác nếu hãng khác không ngon hơn, với cái tầm mức giá tương đối như thế. Nếu hãng khác không ngon hơn, còn lâu tôi đổi làm cái gì? Nhưng mà hãng khác nó lại có nhiều cái thứ hay hơn, nó ứng dụng công việc cho mình tốt hơn, nó làm cho mình sử dụng nó được hiệu quả hơn thì người ta mới bán được hàng. Người ta cũng đâu có, người ta cũng hàng trăm năm cũng giống như cái hãng kia thôi, người ta phải nghiên cứu chán thì người ta mới làm. Rồi đó là câu hỏi của Xuân Triệu về cái sự khác biệt giữa chuyển động hộp số của 7H70 với DC 70 nhá. Rồi xin chào Tuấn, Bắc, Hà, Trần. Máy em DC35 để bằng chìa khóa cứ để quay yếu, em để trực tiếp thì vẫn được là sao? Để trực tiếp với để chìa khóa thì gần như giống nhau, nhưng mà nếu như để trực tiếp thì được, mà để chìa khóa thì quay yếu ấy, thì bạn phải xem lại cái tiếp xúc điện ở cái chân rắc cắm ở chân đề, cũng như là cái ổ khóa của bạn, hoặc là cái cầu chì nó đang bị mo ve, nó bị kém, nên là nó kích điện kém thì nó sẽ đề kém đấy bạn nhá. Chứ còn đề không sao, nếu đề trực tiếp mà vẫn ngon, đề không sao, ắc quy không sao, nhưng mà bị lỏng, bị mo ve và cắm không chặt, có vậy thôi bạn nhá.
Rồi xin chào Na Hang tươi đẹp. Anh ơi, tại sao em thay gioăng mặt máy rồi mà nước vẫn còn sôi? Trời ơi, thay gioăng mặt máy mà nước vẫn còn sôi thì là thay gioăng chưa đạt, cũng như là làm hơi chưa đạt. Mình cũng chỉ biết trả lời như vậy thôi, bởi vì là mình đâu có trực tiếp làm nhìn của bạn đâu, bạn thay cái gì như thế nào, rồi các cái kỹ thuật, từng cái yêu cầu cơ bản, những cái yêu cầu kỹ thuật của bạn có đáp ứng được không, hay là chỉ là tháo ra xong rồi thay cái gioăng, siết ốc lại, siết ốc có đúng không, có từ trong ra, từ trong ra, từ trong ra, có cân ốc không, có siết đều ốc hay không, mặt máy có cong hay không, rồi piston xi lanh có ok không, xếp măng có ok không thì mình cũng chưa biết được. Chính vì thế nên là kết luận của mình là nếu như mà máy bạn đang bị nóng mà bạn thay gioăng không được, vẫn nóng, thì bạn phải xem lại cái cách thay gioăng và kiểm tra ngay là máy nó có đang thổi gioăng hay không. Đấy, máy nó thổi gioăng hay không thổi gioăng kiểm tra rất đơn giản, mình có video cách kiểm tra máy thổi gioăng rồi. Tháo quạt gió, tháo dây cura quạt gió ra, nổ máy, mở nắp cái nước, nếu thấy sủi tăm thì là đang thổi gioăng, là thay gioăng chưa đạt bạn nhé. Đấy, cái cách là như vậy để bạn biết cái cách xử lý cái máy của bạn, biết cái máy của bạn đang tình trạng nào. Rồi, đó là câu hỏi của bạn là Na Hang tươi đẹp. Rồi, xin chào Nho Trần Xuân. Máy Kubota 4018 và 3218 khác nhau nhiều không? Xin cảm ơn. Cái câu hỏi này thật sự là một câu hỏi mà nó liên quan đến câu này thì mình sẽ trả lời anh em rất là rõ. Cho dù thế nào thì cũng vẫn phải trả lời rõ, bởi vì nó liên quan đến hai dòng máy của Kubota, và liên quan đến cả cái tư duy, gọi là cái định vị dòng máy cũng như thị trường của Kubota. Thì 3240 ấy nó giống nhau y hệt, nó giống nhau y hệt, nó chỉ khác nhau về tiêu hao nhiên liệu. Khác nhau thứ nhất là tiêu hao nhiên liệu, khác nhau thứ hai là về lốp trước lốp sau, lốp trước lốp sau, thông số lốp trước lốp sau. Khác nhau thứ ba là về một răng của trục sới, của số sới, và một răng của số chính. Cái bánh răng đang 42 răng đúng không, lên 43 răng, có vậy rồi. Nhưng mà số ít cũng chỉ có một cái bánh răng nó thay đổi thôi. Rồi, chỉ có một cái bánh răng nó thay đổi thôi, còn đâu là giống nhau y hệt từ A đến Z. Anh em cứ tưởng tượng là rất giống nhau y hệt từ A đến Z luôn. Và tại sao Mạnh lại nói nó giống nhau? Thì ngoài, nếu như Mạnh nói về thông số hay nói về các cái chỉ số ấy, thì nhiều anh em có thể là cho là Mạnh nói vậy thôi, chứ 32 với 40 khác nhau 8 mã lực làm sao giống nhau. Nhưng mà mọi người có biết một cái điều quan trọng nhất và dễ thấy nhất nha, mà đúng là phải là trong hệ thống nghiên cứu, hệ thống kỹ thuật mới biết, là hai cái máy đấy cùng một cái hướng dẫn sử dụng là một nha, cùng một cái hướng dẫn sửa chữa là hai nha. Rồi hướng dẫn sử dụng, hướng dẫn sửa chữa thì gọi là gì, ta thiết kế như nhau thì giống nhau thôi, to nhỏ khác nhau thôi thì không sao, có cái gì nó na ná rồi. Nhưng mà cái thứ ba rất quan trọng, đó là cái sách tra cứu phụ tùng. Một loại như nhau, chỉ khác nhau cái lốp với một cái bánh răng, 4 cái lốp với một bánh răng. Mọi người
Thế thì suy ra này có khác nhau không? Không khác nhau. Đó, nên là động cơ giống nhau này, ba máy nha, 1.8, số giống nhau, bơm giống nhau, quạt giống nhau, cầu giống nhau, giống nhau hết, y hệt. Và chỉ tăng công suất bằng cách là tăng nhiên liệu, cũng như là tăng cái chỉ số đốt cháy nhiên liệu thôi. Giống như lúc đầu mà mình nói, nhiều cách tăng. Thì đó là cái sự giống nhau và khác nhau của máy 4018 và 3218. Thì mình nói để bạn biết như vậy bạn nha. Nhưng mà 4018 nó vẫn khỏe hơn, bởi vì động cơ của nó, động cơ được tăng cái chỉ số tiêu hao nhiên liệu hơn. Đó. Rồi, xin chào Gia Cát Anh Thư, anh Mạnh. 1.499 turbo và 2.1 không turbo thì động cơ nào khỏe hơn vậy? Còn máy cài L1 thổi gió ra thì mình đổi cánh vừa hít, đổi cánh vừa hít vừa đẩy á. Ok không anh? Mong chia sẻ. Câu hỏi của bạn Gia Cát Anh Thư có vẻ là hơi bị nhiều vấn đề. Thứ nhất là câu hỏi này là tốn giấy mực lắm này. Thứ nhất là động cơ dung tích xi lanh 1.499 so với 2.1. 1.499 có turbo và 2.1 không có turbo thì cái nào mạnh hơn? Câu trả lời của Mạnh rất đơn giản thôi. Cái nhà sản xuất nó nói cái nào mạnh hơn thì là cái đấy mạnh hơn. Nghe thì có vẻ ngang ngang như con cua ấy, nhưng mà đó là sự thật. 1.499 khi mà có turbo, khi mà ở cái mức toàn tải và ở cái mức điều chỉnh của nhà sản xuất căng tay thì nó có thể lên được, đến 40 mã lực là nhỏ, 50 mã lực là bình thường nha. Là 40 mã lực là nhỏ, 50 là bình thường, còn hơn cơ. 1.499 mã lực là khỏe hơn thôi. Thế nhưng mà 2.1 mà không có turbo thì bạn biết đấy, có thể là 30 mã lực, có thể 30 mã lực, nhưng mà có thể là 50 mã lực, có thể là 40 mã lực. Cái điều đấy nó phụ thuộc vào chỉ số tiêu hao nhiên liệu, điều chỉnh nhiên liệu, cổ hút, cổ xả, supac, rồi cái tỷ số nén. Mạnh nói không có động cơ nhé, không có turbo nhé. Thế nên là bạn mà hỏi là những cái dung tích xi lanh na ná gần nhau trong khoảng 0,5 lít, anh em nào ấy mà dám nói, dám tuyên bố với câu hỏi của bạn là có turbo và không có turbo nhé, kể cả có turbo không có turbo, kể cả đều không có turbo, anh em nào mà dám nói thằng 1.499 yếu hơn thằng 2.1, gọi là công suất yếu hơn, thì anh em đấy chưa chắc đã hiểu và chưa chắc đã đúng. Bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái hệ số nén, tỷ số nén, cũng như là hệ số tiêu hao nhiên liệu, cũng như là nhà sản xuất nó định mức, nó điều chỉnh. Cứ tin Mạnh đi. Ông nào mà nói là ôi giời cái đó mạnh hơn, ông tìm hiểu chưa? Ông bốc phét à? Thật sự là như vậy. Tất nhiên là chúng ta thấy nó to hơn hẳn. Một cái điều cơ bản, nếu như mà bạn nói 1.499 có khác nhau so với 2.8 hoặc 3 chấm hay không,
thì Mạnh nói là khác nhau. 2.8 3 chấm to hơn, mạnh hơn, khỏe hơn. 1.9 1.4 yếu hơn. Nhưng mà nếu bạn nó so 1.9 với 2.1 thì Mạnh cũng như là các anh em khác, chỉ có phụ thuộc vào hãng người ta nói thôi. Chứ còn công nghệ bây giờ nó khác nhau đến 30 mã lực trên cùng một dung tích là chuyện bình thường. Đó, nên là anh em phải chú ý cái điều đó. Kể cả có turbo hay không có turbo, người ta điều chỉnh nhiên liệu, người ta điều chỉnh tỷ số nhanh lắm, dễ lắm. Công nghệ phun nhiên liệu nó khác, kim phun nó đã khác, rồi tỷ số nén nó khác, xét băng đã khác rồi. Nhiều thứ người ta làm ghê lắm. Nên là đừng có những cái kho khánh khập khiễng trong cái khoảng dung tích xi lanh 0,5 0,7 trở lại, hoặc kể cả gần đến 1 thì cũng đừng có so sánh khập khiễng. Trong cái thời đại công nghệ cao này, hãy nhớ rằng xe 1.8 lít, xe ô tô nhé, 1.8 lít, công suất có thể lên đến 100 mã lực. Tin được không? Tin. Bởi vì là công suất nó còn phụ thuộc vào tốc độ vòng tua nữa. 1.8 lít có thể lên đến 150 mã lực. Nhưng mà máy cài 1.8 lít, tôi đố ông nào được 150 mã lực. Chỉ có loanh quanh 50 mã lực đổ lại thôi. Hoặc 40 là căng, 45 là căng. Khác nhau từ đâu ạ? Từ công nghệ thôi. Có vậy thôi. Nên là không thể lấy cái này so sánh cái kia trong cái khoảng đấy được. Và giá cát anh Thư nhé. Còn nói một cách cho cùng thì động cơ càng to, dung tích càng to thì công suất càng lớn. Nhưng mà đừng so sánh trong khoảng 1 chấm đổ lại. Và lại đặc biệt là còn có turbo hay không có turbo nữa. Chỉ có nghe nhà sản xuất rồi, thì cái thằng sản xuất nó nói mấy thì mình nghe nấy. Rồi. Và ngoài ra anh em dùng thì biết, chứ nói theo cái kiểu lý thuyết thì mình không nói được. Rồi, xin chào Hành Trịnh. Máy hơi thừa ra nhiều ở ống thở nhưng hao nhớt ít thì có ảnh hưởng, thì có cần làm hơi chưa anh? Nếu như mà bạn thấy khó chịu với cái máy thì bạn nên làm hơi. Còn nếu như mà bạn thấy chịu đựng được và làm vẫn ok, không vấn đề gì, thì bạn không làm hơi. Nhưng mà không thích làm hơi thì hãy dùng những cái loại nhớt tốt, lọc tốt, chuẩn để giữ cái phong độ của cái động cơ nó không bị già hơn nhiều, cũng như là nó giữ nguyên được cái phẩm cấp của nó, cái sức lực của nó và cái công suất của nó bạn nhé, rồi lại giữ phong độ đấy. Rồi câu hỏi của bạn Từ Đặng cho mình hỏi, mình vừa lắp bộ thùng lấy dầu, vừa lắp bộ thùng lấy dầu từ máy, sao cứ giữ kiếm. Úi rồi chết rồi, mình bấm tới đâu rồi? Thôi sao, xin lỗi Từ Đặng là mình đã bấm nhầm vào xóa của bạn rồi. Xin lỗi là bạn Từ Đặng là mạnh, cái điện thoại của bạn nó không chịu nghe lời, cái tay nó cũng lằng nhằng, nó bấm xóa rồi. Là bạn Từ Đặng hỏi là bạn vừa lắp một cái thùng điều khiển, gọi là thùng nâng men đấy, mà cứ phải giữ cái tay thủy lực thì nó mới lên được thùng. Thì thưa với bạn là đó là bạn chưa điều chỉnh hết. Bạn điều chỉnh hết cái tay nâng quá hẳn lên, khi mà nó hết cỡ của nông cụ thì nó mới cấp nhớt cho cái thùng ben. Chính vì thế là có hai cách. Một là điều chỉnh cái thanh phản hồi nó căng lên, để khi mà nâng hết cỡ tay ấy, nó vẫn đẩy nhớt vào để nâng
gọi là nó vẫn đẩy nhớt vào vào ben, vẫn đẩy nhớt vào vào nông cũ, vào xi lanh nông cũ để nâng tiếp, đẩy tiếp thì nó mới tiếp tục là nó mới áp tải cho cái thùng móc. Cách thứ hai là khóa cái kiếm lại bằng cơ để nâng lên rồi nhưng mà nó không chịu lên, nó nặng quá, nó kéo, nó ghi thì nó mới nhường áp suất cho cái hệ thống nâng ben, nâng móc phía sau bạn nhá. Từ đẳng nhé, và cũng rất xin lỗi là mình hơi nhiều bị nhớ tay là đã xóa cái của từ đẳng rồi. Còn hành chỉnh nhỉ là đã thông báo rút lại này. Quang đẳng máy 2.1 lắp turbo mất nhiều tiền không? Thì cái turbo thôi ạ. Turbo có thể là 3 triệu và có thể là 13 triệu, có thể là 3 triệu, có thể 13 triệu, tùy turbo xịn hay chính hãng nhé. Xin chào Mai Nguyễn. Anh Mạnh ơi, máy em lúc nổ đường thở, lúc ra nhiều hơi trắng, lúc không có là sao vậy? Xem lại kim phun và bơm cao áp bạn nhé. Xem lại kim phun bơm cao áp nhé. Xin chào Quốc Cường Trần. Máy 5018 em dây Cura không được căng. Khi vận hành máy, nước giải nhiệt trong các nước trào ra, nước phụ khoảng 200 ml, như vậy có sao không? Căng lại dây Cura. Và quan trọng là khi mà đến nguội thì nước ở bình nước phụ nó lại trả ngược về, nó lại tự hao đi, tức nó trả về bên két nước thì mọi thứ đang ổn, mọi thứ đang rất ổn, nhưng mà phải căng dây Cura này để cho nó hết cái tình trạng đó thì không vấn đề gì cả. Quan trọng nhất là nước trong bình nước phụ sau khi mà bị nóng trào ra bình nước phụ từ két nước ấy, để nguội lại nó lại hồi lại được két nước thì là mọi thứ rất ok. Còn nếu như không hồi lại được có vấn đề nha. Phan Khải nha, Quốc Cường Trần nha. Rồi xin chào Phan Khải. Mạnh ơi, nhất động cơ John Deere 400 giờ thay được không? Hay nhiều giờ quá không? Nhất động cơ John Deere 400 giờ thay được không? 400 giờ thì hơi nhiều đối với nhất thông thường. Nhất Tôn Grass là 250 đến 300, 250 giờ đến 300. Vẫn nhiều hơn nhất, vẫn nhiều hơn nhất động cơ Yanmah hoặc Kubota có 200 giờ thôi. Nhưng mà có một loại 50 Plus, tức là 500 giờ mới phải thay. Đây, loại này 50 Plus 500 giờ mới phải thay. Đây ạ, đây 500 giờ mới phải thay nha. Này, tiếng Việt này. Đấy, bảo vệ động cơ đến 500 giờ đây. Đó, đến 500 giờ. Đây, John Deere Plus 15W40 50 Plus này. Rồi, đó là nhất động cơ John Deere 500 giờ. Và đâu đó cũng chỉ dành cho những anh em nào xem đến bây giờ thì mới dám nói thôi. Vì là cái động cơ, nhất động cơ này nó hơi mắc tiền. Nó 2,5 triệu một thùng 20 lít. 2,5 triệu một thùng 20 lít nhưng mà 500 giờ mới thay. 500 giờ mới thay. Thì anh có hỏi là nhất động cơ Tôn Grass đấy, loại này, ý là loại này đây là bao nhiêu giờ mới thay? Đây thì là 250 đến 300 giờ là nên thay. Đây, nhớ này, 250 đến 300 giờ là nên thay. Đó, 250 đến 300 giờ nên thay. Thì thưa anh em là 250 đến 300 giờ, chỉ còn 400 giờ thì hơi nhiều.
nhưng mà nhiều anh em thì vẫn dùng. Tất nhiên là giống như một cái máy bãi á, người ta chỉ nói là dùng 5.000 giờ là thôi, nhưng cái máy bãi này từ năm 86, từ năm 90, từ năm 95 đến bây giờ bác không biết bao nhiêu giờ, mấy năm rồi, mười mấy năm, hai mấy năm thì vẫn dùng bình thường. Thế nhưng mà nhớt thì nó cũng sẽ có một cái thời gian sử dụng nhất định và nó sẽ thoái hóa cũng như nó mất độ nhớt, thì chúng ta cũng không nên cố được. Nhưng mà vài trăm giờ với cái nhớt thì Mạnh nghĩ là nó là bình thường, không có gì đến mức kinh khủng lắm. Thì nếu anh em thay được thì máy nó tốt thôi, máy nó sẽ bền lâu thôi. Thế còn là 200 hay 300 hay là cùng lắm 400 thì vẫn lúc nó thay vẫn được. Nhưng mà Mạnh khuyến khích anh em là đối với nhớt động cơ chính hãng có Kubota trước đi, hoặc chính hãng của Yanmar thì cứ 200 250 giờ là chúng ta nên thay đi. Nhưng cái loại này 250 hoặc 300 giờ là thông thường. Còn cái loại bờ lút 50 một lút 500 giờ thì chúng ta có thể dùng được đến 550 600, dành cho những anh em nào lười thay vậy thôi. Đó. Rồi Phạm Khải rồi, xin chào Thắng Phạm, xin chào Linh Nguyễn Xuân. Động cơ máy gặt làm lại có ổn không? Nếu như mà gặp thợ, gặp người, gặp phụ tùng thì ổn. Xin chào Cao Sung Văn, anh Mạnh ơi, máy John Deere 5045 có turbo không? Không, 5050 thì có, 5045 không có. Xin chào Đạt Phạm, Mạnh ơi cho hỏi, Mạnh ơi cho bác hỏi máy cày GL35 thay ben điện chuyển cơ như thế nào? Bác ơi, thay ben điện chuyển cơ ấy thì chỉ có cách là thay rùa thôi, thay cả cái bộ rùa đi thì được. Xin chào Dương Trương, Mạnh ơi cho em hỏi máy em Iseki TS 3001 em độ bơm tưới nước, vòng tua máy chậm hơn máy nổ, vòng tua máy chậm hơn máy nổ. Em có thử đổ bu ly để kéo bơm tưới nước, theo anh thì nên dùng bu ly bao nhiêu thì hợp lý? Bu ly to hơn gấp 3 lần bu ly ở máy nổ ấy, ở động cơ máy kéo ấy, ở bu ly bên phía máy kéo, bu ly bên phía máy kéo to gấp 3 lần bu ly bơm nước thì được. Nếu như mà bơm nước công suất khoảng 15 ngựa hoặc 15 ngựa, hơn 15 ngựa, mà Mạnh nghĩ chắc là bạn chỉ dùng cái công suất 15 ngựa thôi, công suất máy bơm nước thế thôi, thì phải đổ bu ly to gấp 3 lần bu ly đầu vào bơm nước nha, thì nó mới đặt tua, và đặc biệt là nó đỡ tốn nhiên liệu. Bạn nhé, xin chào Đam mê máy cày 48 Đắk Nông, thông báo rút lại rồi, không biết bạn hỏi cái gì. Xin chào Phú Bùi, em mới mua can nhớt 5 lít tôn TQ, là chắc là tôn Grad, động cơ của anh rồi 5 lít tôn Grad đây. Máy L1225 có đủ không? Đủ, thừa đủ rồi đây ạ. Nhớt động cơ 5 lít này. Đây là thùng nhớt động cơ 5 lít. Đây là thùng nhớt động cơ 5 lít. Đây, nhớt John Deere 5 lít này. L1225 thừa đủ nha bạn nha. Vô sở tư đủ. Đấy, đây là nhớt động cơ 5 lít của John Deere. Rồi, cảm ơn bạn đã tin tưởng vào những cái phụ kiện dầu nhớt của Mạnh giới thiệu đến bạn và anh em máy.
là ra bán nhớt đấy. Bán nhớt căng thẳng lắm, không phải là cứ thích là bán được đâu, mà phải tìm được cái loại nhớt mà nó đầy đủ phẩm cấp và chất lượng. Vì là nhớt nó không đáng là bao nhiêu, nhưng mà cái giá trị bảo vệ của cái nhớt so với cái sản phẩm máy móc, đặc biệt động cơ hộp số là nó rất là cao. Nên là bán nhớt cũng như là dùng nhớt là phải hiểu biết cũng như là tin tưởng. Và rất cảm ơn bạn đã tin tưởng những cái nhớt nhau phụ tùng phụ kiện của Mạnh. Và Mạnh cho rằng là bán nhớt đấy là có hai yếu tố quan trọng nhất. Anh em mua nhớt cũng phải mua bởi hai yếu tố quan trọng nhất. Thứ một là phẩm cấp của nhớt, thứ hai là đạo đức. Vậy là Mạnh gọi là phẩm cấp đạo đức. Đạo đức của cái thằng bán nhớt. Nói thằng bán nhớt thì nó hơi quá, mình cũng là thằng bán nhớt, nhưng mà phải nói là phẩm cấp đạo đức. Nói nghiêm túc là như vậy. Nếu như mà cái người bán nhớt mà không có đạo đức thì sẽ không biết được cái phẩm cấp của cái nhớt đó như thế nào. Bán bừa, bán ẩu thì tiền thì vào túi họ, vào túi của cái tay bán nhớt, nhưng mà tác dụng phụ là của cái người dùng nhớt. Và tác dụng đấy nó sẽ gấp 20 lần cái thùng nhớt. Nên là thà không bán thì thôi, đã bán nhớt là bán được tử tế. Một cái chi tiết ví dụ như đơn giản như bánh răng mà nó kém thì nó hỏng, hoặc trục nó kém nó hỏng, phớt nó kém nó hỏng, hoặc là vòng bi nó kém, thì tất nhiên là những cái nó càng kém thì nó cũng sẽ để lại hậu quả thôi, nhưng mà nó không lớn. Cũng như cái lốp nó kém nó nhanh mòn. Nhớt mà kém thì mọi người biết rồi đấy, cái gì mòn là cái tài sản của anh em sẽ mòn, máy của anh em sẽ hỏng. Nên là Mạnh xác định là không bán thì thôi, đã bán thì nhớt thì phải bán tử tế. Còn cái loại mà lưng lửng không biết là chất lượng nó thế nào, nghe mấy tay bán chủ của cái sản xuất nhớt nó giới thiệu thì cái gì chả hay. Giới thiệu hay thì anh em đang ngồi đây thì đầy người giới thiệu hay. Nhưng mà phải có đạo đức thì mới được. Chứ còn mua nhớt của cái người không có đạo, đã không có đạo đức thì anh em hãy tưởng tượng này, người ta cũng chả hiểu cái nhớt đó như thế nào. Đã có không có đạo đức thì không có phẩm cấp. Có phẩm cấp cũng không biết là nó phẩm cấp nào. Mạnh cũng không phải là nói để ấy, nhưng mà cái đó nó quan trọng lắm, nhớt quan trọng, không chủ quan được. Rồi, xin chào Cúp Cường Trần. Nước giải nhiệt trong bình nước phụ máy cày cao hơn mức vạch thứ hai khoảng 3 cm. Khi dừng máy hoạt động gần 1 tháng, mực nước vẫn giữ mức cao hơn vạch thứ hai 3 cm. Không hút lại cái nước như vậy có sao không? Anh xem cho là cái nước nó có đầy không là quan trọng. Nếu cái nước đầy thì không vấn đề gì. Còn nếu cái nước vơi thì phải xem lại anh nhá. Rồi, và câu hỏi cuối cùng của anh Văn Mực Lê: nước mát xanh có nên pha không? Nước mát xanh có nên pha 50-50. Khi anh mua thì anh hỏi là nước này nguyên chất hay là đã pha rồi. Nếu đã pha rồi thì thôi. Còn nếu như mà nguyên chất thì pha 50-50, hoặc là 40 nước xanh và 60 nước trắng, nước sạch. Thế rồi anh nhá. Rồi, Mạnh xin phép đọc các cái câu hỏi của anh em mà đã bình luận nhưng mà chưa lên được. Là Mạnh chưa trả lời được là Nguyễn Văn Hải. Nguyễn Văn Hải nói là bụng 500 giờ thay dầu thủy lực được chưa? Thay đi chứ còn gì nữa. Dầu thủy lực của Kubota chỉ có 400-500 giờ là phải thay rồi. Còn dầu thủy lực của Mạnh cung cấp đây, John Deere đây 1200 giờ cơ. Xin chào Văn Lợi Trần. Rồi, xin chào Đình Vang Vũ. Xin chào Văn Toàn. Xin chào Đam mê máy cày Đắk Nông. Rồi, nếu như mà bạn nói dòng IH 850 và 70 Pro thì IH 850 hay hơn nhiều nha.
chỉ có cái là lội lầy nó sẽ phải điều chỉnh một chút thì lội lầy nó sẽ tốt thôi, nhưng nguyên bản thì lội lầy nó hơi kém. Xin chào Đá Gà Đăng Khoa Đồng Tháp, xin chào Văn Gai Nguyễn, xin chào Nguyễn Văn Hải, xin chào Đình Vang Vũ. Kỹ thuật máy KTM đã đặt từ đẳng ở chế độ hết thời gian chờ trong 30 giây. Xin lỗi anh Đình Văn anh Từ Đặng là mạnh bấm nhầm, không có ý gì nhé, không có ý gì. Rồi Từ Đặng mình hỏi lại là mình lắp thùng mà cứ phải giữ kiếm mới lên ben trong là một cảm ơn. Lắp thùng mà giữ kiếm mới lên ben đấy hả? Chẳng qua là cái kiếm nó bị tụt thôi anh ạ. Cái kiếm này anh điều chỉnh cái kiếm cho nó không phải giữ nữa, gọi là nó chặt lại, chứ còn cái kiếm nó xin lỗi là phải giữ kiếm mới lên ben. Đúng rồi, thì nó anh điều chỉnh lại cái thước phản hồi. Mạnh có làm một cái video nói về cái đó, anh xem nhé, cách lắp ben móc, nâng ben móc cho máy cày máy kéo là anh sẽ biết cái cách điều chỉnh. Xin chào anh Duy Nguyễn, xin chào anh Cường Nguyễn Quốc, xin chào Cường Nguyễn Quốc. Anh Cường Nguyễn Quốc hỏi là số tiền nhớt bao nhiêu, là 5 lít là 550.000 anh ạ. Xin chào Tô La Đô, 550.000 là nó vừa tăng đấy, nó vừa tăng trước rồi có 510.000 thôi, bây giờ 550.000 anh nhé. Rồi cảm ơn anh em đã theo dõi buổi phát trực tiếp của Mạnh, cho dù là hơi muộn, nhưng mà anh em đã theo dõi rất là nhiệt tình, cũng như là nhắn tin rất là nhiệt tình và hỏi các câu hỏi rất là kỹ, và cũng hết sức xin lỗi những anh em mà Mạnh chưa thể đọc các cái câu bình luận được, vì là nội dung cũng như là giới hạn thời gian nó có 1 tiếng thôi. Thì anh em nếu thấy những cái trả lời của Mạnh mà ưng ý hoặc là động viên Mạnh thì hãy cho Mạnh một like, cố gắng bấm cho Mạnh một like để kích động phong trào cũng như là động viên tinh thần. Và cảm ơn anh em đã theo đuổi cái đam mê của mình về máy móc, giống như là những cái đam mê của anh em kỹ thuật máy KTM và của Mạnh. Thì Mạnh cũng đã có một thời gian dài làm máy móc, đầu tư máy móc, biết những cái khó khăn của anh em, nhưng mà có khó khăn mà chúng ta vượt qua thì chúng ta mới thành công được. Không có một cái cây cổ thụ nào mà lại không trải qua nhiều cơn bão cả. Còn cái cây mà mới hơi gió to một cái đã đổ rồi, đã toang rồi thì không thể thành cây cổ thụ được, vì gió to đổ rồi thì chết thì đâu nó mà thành cây cổ thụ. Và không có cái ngành nghề nào là cái ngành nghề mà nhàn hạ cả. Kể cả đi làm nai rồi là làm móng tay, còn vì người ta toang cho có lúc chán. Kể cả những người làm công sở văn phòng thì cũng có những cái áp lực, và quan trọng nhất là những người mà có kinh nghiệm lâu năm trong cái ngành đấy thì, hoặc là tự phát triển cái ngành của mình lên, thì những người đấy là những người thành công nhất. Thì hy vọng là anh em sẽ giữ vững được cái đam mê cũng như là cái sự theo đuổi về máy móc nông nghiệp, theo đuổi về nghề, kinh nghiệm về nghề chúng ta đã có nhiều năm rồi, đừng có bỏ nó, đừng có thấy khó khăn mà bỏ qua, và từ đó chúng ta vượt qua những cái sóng gió, những cái ví dụ như sóng gió trong cái đợt này là nhiên liệu tăng cao. Anh em nào vượt qua thì anh em đấy sẽ dần dần tiến đến từng bước thành công. Và Mạnh luôn luôn tâm đắc rằng là chúng ta trong cuộc đời mà thấy khó khăn thì chúng ta biết chúng ta đang đi về phía trước. Còn nếu như mà thấy mọi thứ nó không có gì thì tức là chúng ta đang đi lùi rồi. Thì hãy gặp khó khăn, hãy nghĩ rằng chúng ta đang đi về phía trước. Thì đó là một cái động lực lớn cho anh em, cũng như là làm sao đó để chúng ta
vượt qua những cái khó khăn trong công việc, và đặc biệt là máy móc nông nghiệp thì khó khăn nhiều, nhưng mà kinh nghiệm là cái quan trọng nhất, và trải nghiệm nữa. Thì chúc anh em máy khỏe, người khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Mình xin phép được dừng video phát trực tiếp tối thứ năm hàng tuần tại đây, và chúc anh em ngủ ngon, ngày mai làm việc xui sát. Rồi, Tadola xin chào Tadola nha. Mình xin phép dừng tại đây, và mình sẽ không đọc các cái bình luận nữa, và như vậy để cho những cái buổi phát của Mạnh có những cái nguyên tắc nhất định để anh em về sau, cũng như là anh em đến trước, bình luận trước, sẽ có những cái sự cân đối và những cái sự công bằng. Thì mình xin phép được dừng cái video tại đây. Xin phép anh em, và anh em nếu như mà còn bình luận nữa thì cứ bình luận sau khi tắt video này đi, xem bất cứ video nào của Mạnh mà bình luận ở phía dưới, bình luận ở trong video ấy, ở phía dưới video thì Mạnh đều có thể trả lời anh em được hết, và bằng cái tin nhắn cũng như là tin nhắn trên video. Và anh em nào mà có thể đã có tài khoản để đăng ký được thì nhớ cho Mạnh một like và đăng ký kênh để nhận thông báo mỗi khi có video mới. Xin chào, và một lần nữa xin kết thúc video tại đây. Chào anh em ạ.